Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 29 tháng 9. Trong bản tin ngày hôm nay, FBNC xin chuyển đến quý vị những tin tức nổi bật sau. Quan chức quân sự Nhật Bản vừa lên tiếng cảnh báo Trung Quốc có thể sớm vượt mặt Mỹ-Nhật, chiếm vị thế nổi trội về công nghệ quân sự với hàng loạt khí tài khủng gần đây. Giữa lúc bị Mỹ và đồng minh châu Á siết vòng kim cô, Trung Quốc quay sang vun đắp quan hệ với châu Âu. Bắc Kinh vừa kêu gọi NATO tỉnh táo, tránh bị giật dây, vừa cùng với Liên minh EU đối thoại chiến lược cấp cao. Căng thẳng với Mỹ, Úc ngày càng leo thang, Trung Quốc hạ giọng kêu gọi hàn gắn rạn nứt. Ông lớn châu Á tiếp tục gửi thông điệp dĩ hòa vi quý với Mỹ. Vừa yêu cầu Úc sửa chữa mọi sai lầm, tránh đập đổ mọi thành quả ngoại giao. Một số tin tức đáng chú ý khác, Đài Loan lập chiến lược gia nhập CPTPP. Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ thừa nhận đánh giá sai tình hình ở Afghanistan. Nga ghi nhận số ca tử vong kỷ lục do Covid-19. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ được FBNC chuyển đến quý vị trong bản tin ngay sau đây. Hôm 28 tháng 9, ông Suzuki Atsuo, thuộc Cơ quan Giám sát Nghiên cứu và Phát triển Quân sự của Nhật Bản, vừa đưa ra cảnh báo Mỹ và Nhật Bản đang trên bờ vực đánh mất lợi thế công nghệ quân sự vào tay Trung Quốc. Ông nói, Trung Quốc đang nổi lên như một gã khổng lồ công nghệ. Điều này đồng nghĩa với các quốc gia như Nhật Bản và Mỹ đang dần đánh mất ưu thế vượt trội về lĩnh vực này. Tôi nghĩ nếu chúng ta không có giải pháp thích hợp, không sớm thì muộn, Trung Quốc sẽ vượt qua chúng ta. Ông Suzuki ghi nhận những bước tiến trong quốc phòng của Trung Quốc nhờ vào việc khai thác công nghệ dân sự, tăng cường tuyển dụng các nhà khoa học và kỹ sư ở nước ngoài thông qua kế hoạch ngàn nhân tài do Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình khởi xướng. Ông nói rằng việc Bắc Kinh ngày càng gia tăng sức mạnh quân sự với cuộc cách mạng công nghệ là mối đe dọa tiềm tàng của Tokyo và khiến Nhật Bản phải đối mặt với môi trường an ninh ngày càng xấu đi. Trước sự gia tăng sức mạnh của Trung Quốc, vị quan chức kêu gọi Mỹ và Nhật Bản tăng cường nghiên cứu các sáng kiến chung để củng cố chuỗi cung ứng quốc phòng của hai bên, đồng thời phát triển các công nghệ quân sự mới. Ông viện dẫn các nhà thầu quân sự Mỹ-Nhật vẫn đang phối hợp chế tạo nhiều vũ khí tối tân, mới nhất có thể kể đến hệ thống tên lửa đối đất không RIM-161 thế hệ 3 do Raytheon của Mỹ và tập đoàn công nghiệp nặng Mitsubishi của Nhật đồng phát triển. Ông Suzuki kêu gọi hai nước tiếp tục những thành quả đó, tiếp tục triển khai dự án đầy tham vọng trong tương lai. Ông cũng đề xuất Mỹ và Nhật Bản có thể bù đắp những điểm yếu của mỗi bên trong chuỗi cung ứng quốc phòng. Hiện tại, bất kỳ động thái nào hướng tới hợp tác quân sự sâu rộng hơn giữa Mỹ và Nhật Bản đều trở thành cái gai trong mắt Trung Quốc. Bắc Kinh luôn xem Liên minh an ninh Washington-Tokyo là di tích của chiến tranh lạnh và là lực lượng gây bất ổn trong khu vực. Trong lúc bị Mỹ cùng các đồng minh trong Hiệp ước An ninh AUKUS và Bộ Tứ Kim Cương kiềm tỏa, Trung Quốc đang tranh thủ kêu gọi sự ủng hộ của châu Âu. Những quốc gia vốn đang lo ngại về vị trí lãnh đạo của Mỹ sau cuộc rút quân hỗn loạn khỏi Afghanistan, và sau đó là vụ lùm xùm giữa Pháp và Bộ Tam, Mỹ, Anh, Úc sau khi Paris bị Úc bùng kèo với hợp đồng đóng tàu ngầm trị giá 40 tỷ đô la. Hôm 26 tháng 9, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đã có cuộc điện đàm hiếm hoi với Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, Jens Stoltenberg. Trong đó, ông Vương kêu gọi các quốc gia thành viên NATO cần tập trung vào các vấn đề nội bộ hơn là thành lập một liên minh quân sự mới ở châu Á-Thái Bình Dương, nhằm ám chỉ việc NATO chuyển dịch trọng tâm về phía đông nhằm kiềm chế Trung Quốc. Bên cạnh đó, ông Vương cũng đã nhắc nhở NATO không nên bị lung lay bởi những thông tin sai lệch và dối trá về Trung Quốc. Thời gian qua, một số quốc gia thành viên của NATO đã triển khai tàu quân sự và máy bay tới châu Á-Thái Bình Dương. Vốn dĩ khu vực này không cần một liên minh quân sự mới như vậy. Những động thái vừa qua rất có thể khơi mào cho cuộc chiến tranh lạnh mới và biến châu Á-Thái Bình Dương thành chiến địa giữa các cường quốc lớn, ông nói. Vị Ngoại trưởng Trung Quốc khẳng định Bắc Kinh không muốn và sẽ không trở thành đối thủ của NATO, mà thay vào đó là hai bên nên tiến hành nhiều cuộc đối thoại hơn. Ông nói thêm, chìa khóa để thúc đẩy mối quan hệ song phương là nhìn nhận đối phương một cách khách quan, không nghe những thông tin sai lệch và không bị lung lay bởi những tin đồn và xuyên tạc. Đáp lại, ông Stoltenberg cho biết NATO không xem Bắc Kinh là kẻ thù, nhưng tổ chức này vẫn bày tỏ lo ngại về việc Trung Quốc mở rộng kho vũ khí hạt nhân và kêu gọi nước này quay trở lại các cuộc đàm phán về kiểm soát vũ khí hủy diệt hàng loạt. Tổng thư ký Stoltenberg kêu gọi Trung Quốc cần duy trì các cam kết quốc tế và hành động có trách nhiệm tôn trọng trật tự thế giới. Ông cũng nêu lên những lo ngại của NATO về các chính sách cưỡng chế của Trung Quốc, cũng như sự thiếu minh bạch về những chiến lược hiện đại hóa quân đội của nước này. Được biết, hiện cả Anh và Đức đã triển khai các tàu quân sự tới khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Bắc Kinh đã và đang tạo dựng ủng hộ từ các nước láng giềng cũng như châu Âu trong bối cảnh Mỹ đang tăng cường thành lập các liên minh nhằm đối trọng với Trung Quốc.
Tuần trước, ông Liu Ginson, quan chức Bộ Ngoại giao Trung Quốc phụ trách các vấn đề châu Á đã hội đàm các phái viên từ Philippines, Singapore, Thái Lan, Malaysia và Indonesia để thảo luận về Liên minh AUKUS gồm Mỹ, Anh, Úc và nêu lên quan ngại về cuộc chạy đua vũ trang trong khu vực. Trung Quốc đang tranh thủ mọi cơ hội để làm sâu sắc mối quan hệ với châu Âu trong bối cảnh nước này đang bị cộng đồng quốc tế, mà đặc biệt là Mỹ siết vòng kìm cô. Hôm 28 tháng 9, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị cùng cao ủy phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại EU Josep Borrell đã đồng chủ trì 11 cuộc đối thoại trực tuyến chiến lược cấp cao giữa Trung Quốc và EU. Trước đó, vào hôm 27 tháng 9, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Hoa Xuân Ánh cho biết hai bên sẽ trao đổi quan điểm về quan hệ Trung Quốc-EU và thảo luận về các vấn đề quốc tế và khu vực, cùng giải quyết những thách thức chung trên toàn cầu. Bà Hoa cũng nhấn mạnh, Trung Quốc và EU cần tiến hành liên lạc chiến lược, tăng cường hợp tác trong bối cảnh thế giới ngày càng trở nên bất ổn. Cùng ngày 28 tháng 9, Phó Thủ tướng Trung Quốc Hàn Chính đã có cuộc đối thoại với Phó Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Frans Timmermans. Trong cuộc thảo luận, ông Hàn nhấn mạnh Trung Quốc và EU nên thực hiện chủ nghĩa đa phương, tận dụng triệt để nền tảng đối thoại cấp cao về khí hậu để làm sâu sắc hơn nữa hợp tác xanh giữa hai bên, từ đó tăng cường hiểu biết và tin cậy lẫn nhau. Đáp lại, ông Timmermans cho biết EU đánh giá cao những nỗ lực to lớn của Trung Quốc trong việc giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu và sẵn sàng tăng cường đối thoại và phối hợp với Bắc Kinh trong các lĩnh vực môi trường và khí hậu. Ông Cui Hongyan, Giám đốc Viện Nghiên cứu châu Âu thuộc Viện Nghiên cứu Quốc tế Trung Quốc ở Bắc Kinh cho rằng biến đổi khí hậu và hợp tác xanh là một điểm chiến lược để Trung Quốc và EU điều chỉnh chính sách của đôi bên. Lĩnh vực hợp tác này sẽ là động lực chính phát triển quan hệ Trung Quốc-EU trong giai đoạn tiếp theo. Ông lưu ý, quan hệ Trung Quốc-EU đang phải đối mặt với những bất ổn ngày càng tăng, bao gồm những biến động chính trị trong lòng châu Âu, cùng với đó là sức ảnh hưởng ngày càng tăng của Mỹ đối với khu vực thông qua việc thành lập một hiệp ước an ninh ba bên với Anh và Úc nhằm kiềm tỏa hoạt động của Trung Quốc ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Ông Cui cho rằng các cuộc gặp cấp cao gần đây giữa các quan chức hàng đầu của Trung Quốc-EU là một phần trong nỗ lực duy trì mối quan hệ đã có và mở rộng các lĩnh vực mới để hợp tác song phương. Trong khi đó, Bắc Kinh kiên trì xoa dịu Washington. Trong cuộc họp với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị tiếp tục gửi thông điệp dĩ hòa vi quý đến Mỹ. Theo đó, ông nói rằng Hoa Kỳ gần đây đã tuyên bố không muốn đối đầu hoặc châm ngòi cho một cuộc chiến tranh lạnh mới, nhưng điểm mấu chốt là Mỹ có đang xây dựng chính sách đối với Trung Quốc đi theo hướng đúng đắn và có lợi cho đôi bên hay không. Ông Vương khẳng định nếu Washington thực hiện đúng các cam kết của mình thì Trung Quốc cũng rất sẵn lòng cùng Mỹ hàn gắn các rạn nứt, đem lại niềm vui cho người dân cả hai nước. Vị Ngoại trưởng nhấn mạnh, Bắc Kinh kiên quyết phản đối bất kỳ lời nói và hành động nào gây chia rẽ và chủ trương khơi mào một cuộc chiến tranh lạnh mới. Là một quốc gia có trách nhiệm, Trung Quốc sẽ tiếp tục gìn giữ hòa bình, bảo vệ trật tự quốc tế và cung cấp hàng hóa cho toàn cầu, góp phần phát triển thế giới này, ông nói. Ông cho biết sự phát triển của Trung Quốc đã, đang và sẽ là một động lực để bảo vệ hòa bình và công lý. Vừa xoa dịu Mỹ, Trung Quốc vừa kêu gọi Úc quay đầu là bờ, hàn gắn quan hệ song phương. Từ lâu, Canberra vốn dĩ đã không có mối quan hệ nồng ấm với Bắc Kinh. Vừa qua lại tiếp tục chọc giận ông lớn châu Á khi bắt tay với Mỹ thành lập Liên minh quân sự AUKUS. Hôm 28 tháng 9, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Hoa Xuân Ánh cảnh báo Canberra cần nghiêm túc suy nghĩ về những đổ vỡ trong quan hệ với Bắc Kinh và nghiêm túc xem xét sự phát triển trong tương lai của quan hệ song phương. Bà cho biết, Trung Quốc luôn tin rằng quan hệ giữa các nước phải dựa trên sự bình đẳng và tôn trọng lợi ích cốt lõi lẫn nhau. Trung Quốc đang xem xét liệu Canberra có thành tâm muốn cải thiện và phát triển quan hệ với Bắc Kinh hay không, liệu những hành động của Úc có thống nhất với tuyên bố của nước này hay không. Trên thực tế, Úc đã đâm sau lưng Trung Quốc. Bà nhấn mạnh mối quan hệ Trung Quốc-Úc ngày càng xấu đi là do một tay Úc gây ra và đây không phải là điều Trung Quốc mong muốn. Australia nhận thức được rõ ràng những gì đã xảy ra. Điều cấp thiết đối với Úc hiện giờ là xem xét lại những vết nứt trong quan hệ song phương và quyết định có nên coi Trung Quốc là đối tác hay mối đe dọa hay không, bà nói. Nữ phát ngôn viên kêu gọi Úc nhìn nhận Trung Quốc và sự phát triển của nước này một cách khách quan và đúng đắn, xây dựng mối quan hệ song phương dựa trên các nguyên tắc tôn trọng lẫn nhau và đối xử bình đẳng. Bà kêu gọi Úc làm nhiều việc có lợi hơn để tăng mức độ tin cậy lẫn nhau và thúc đẩy hợp tác cùng có lợi. Chúng tôi hy vọng phía Úc sẽ sửa chữa những tuyên bố và hành động sai trái đối với Trung Quốc trong một thời gian và có những hành động thiết thực nhằm tạo điều kiện cho việc khôi phục và cải thiện quan hệ song phương, bà nói. Ở một diễn biến khác, các nhà lập pháp đảng Dân Tiến DPP của bà Thái Anh Văn, Chiu Chi-wei và Ku Ku-ken đã kêu gọi DPP và các nhà lập pháp của đảng đối lập thành lập một nhóm xúc tiến lập pháp cho Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Họ cho rằng việc thành lập một ủy ban như vậy sẽ cho phép nhân dân tệ lập pháp, Viện lập pháp của Đài Loan tham gia vào hoạt động ngoại giao và tích cực vận động hành lang tại quốc hội các nước thành viên CPTPP, tăng khả năng hòn đảo được gia nhập hiệp định thương mại này. Ông Chiu chỉ ra để tham gia hiệp định, hòn đảo phải nhận được sự chấp thuận của 11 quốc gia thành viên. Đài Loan đã nộp đơn đăng ký và đã đến lúc hòn đảo cần duy trì đối thoại với các thành viên CPTPP. Nhà lập pháp DPP đề cập rằng Đài Loan đang ở trong tình thế khó xử về ngoại giao vì nhiều việc không thể được tiến hành thông qua cơ quan hành pháp của chính quyền. Với sự giúp đỡ của nhân dân tệ lập pháp, Đài Loan có thể phát triển mạnh mẽ các hoạt động ngoại giao. Ông Chiu cho biết Trung Quốc đã nộp đơn gia nhập CPTPP vào ngày 16 tháng 9, gần một tuần trước khi Đài Loan nộp đơn. Do đó, Bắc Kinh và Đài Bắc hiện đang cạnh tranh để nhận được sự ủng hộ từ các quốc gia thành viên của hiệp định. Tình hình đã trở nên vô cùng cạnh tranh, vì vậy các nỗ lực vận động hành lang phải được thực hiện đa hướng, kết hợp các lực lượng hành pháp và lập pháp, ông nói. Phiên điều trần về cuộc tham chiến của Mỹ ở Afghanistan do các Ủy ban Thượng viện và Hạ viện Kiểm soát quân đội Hoa Kỳ tổ chức đã bắt đầu vào ngày 28 tháng 9. Các đảng viên Cộng hòa hy vọng sẽ làm sáng tỏ những sai lầm mà chính quyền của Tổng thống Joe Biden đã mắc phải vào cuối cuộc chiến kéo dài 2 thập kỷ ở quốc gia Nam Á này. Phát biểu trước Quốc hội, Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ Lloyd Austin cho biết sự sụp đổ bất ngờ và nhanh chóng của quân đội Afghanistan đã khiến Lầu Năm Góc mất cảnh giác. Ông thừa nhận Bộ Quốc phòng đã đánh giá sai tình hình trong cuộc chiến kéo dài nhất của Mỹ, bao gồm tình trạng tham nhũng và tổn hại tinh thần trong hàng ngũ Afghanistan. Thực tế là quân đội Afghanistan mà chúng tôi và đồng minh huấn luyện đã đầu hàng mà không cần bị đe dọa bởi phát súng nào. Điều đó đã khiến tất cả chúng tôi ngạc nhiên. Nói thật là tất cả chúng tôi đều không nghĩ đến và chuẩn bị cho tình huống này, ông Austin nói với Ủy ban Dịch vụ Vũ trang Thượng viện. Ông cũng bày tỏ cảm kích việc các nhân viên Mỹ đã hỗ trợ công tác sơ tán 124.000 người Afghanistan ra khỏi đất nước và bày tỏ sự đáng tiếc trước vụ đánh bom liều chết gần sân bay Kabul, cướp đi sinh mạng của 13 binh sĩ Mỹ và nhiều dân thường Afghanistan. Ông Austin cũng nhắc lại việc những người Afghanistan rơi vào tuyệt vọng, thậm chí thiệt mạng khi cố leo lên thành máy bay quân sự của Mỹ hay những thường dân vô tội thiệt mạng trong cuộc tấn công bằng máy bay không người lái cuối cùng của Mỹ. Thượng nghị sĩ Sam Inhofe, đảng viên đảng Cộng hòa hàng đầu của Ủy ban Dịch vụ Vũ trang Thượng viện, đã thẳng thừng đổ lỗi cho chính quyền Biden về kết thúc đáng xấu hổ cho nỗ lực kéo dài 20 năm. Ông Inhofe chỉ trích rằng Tổng thống Biden đã phớt lờ khuyến nghị của các nhà lãnh đạo quân sự của mình và bỏ lại nhiều người Mỹ sau khi hoàn thành rút quân. Tất cả chúng tôi đều chứng kiến những nỗi kinh hoàng mà Tổng thống tạo ra, ông nói. Theo kế hoạch, phiên điều trần sẽ kéo dài 2 ngày vào ngày 28 tháng 9 và ngày 29 tháng 9, được xem sẽ là một trong những phiên điều trần gây tranh cãi nhất về 20 năm tham chiến vô ích của Mỹ tại Afghanistan và cuộc tháo chạy hỗn loạn khiến Taliban trở lại nắm quyền. Kết thúc bản tin hôm nay với tình hình dịch căng thẳng ở Nga. Hôm 28 tháng 9, nước này ghi nhận 852 trường hợp tử vong do Covid-19 mới. Đây là mức cao kỷ lục, vượt qua mọi thống kê trong tuần qua. Trong vòng 24 giờ, Nga đã phát hiện tổng cộng 21.559 trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 mới. Trước đó, vào hôm 27 tháng 9, Nga đã đứng đầu danh sách các quốc gia ghi nhận số ca tử vong do nCoV trên thế giới. Các ca nhiễm bắt đầu gia tăng vào đầu tháng 9 sau khi hàng triệu sinh viên Nga trở lại các trường học và cao đẳng. Giới chức Moscow cho biết nước này đang thắt chặt kiểm soát đối với việc đeo khẩu trang bắt buộc trong bối cảnh lo ngại bùng phát đợt dịch thứ tư. Hiện gần 40 triệu người Nga được tiêm chủng đầy đủ, nhưng với dân số 146 triệu người, tỷ lệ tiêm chủng nước này vẫn còn thấp so với hầu hết quốc gia châu Âu và nhiều nước đang phát triển. Trước đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã cách ly trong một thời gian ngắn sau khi hàng chục người trong đoàn tùy tùng của ông bị nhiễm bệnh. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại ở các bản tin sau của FBNC.